Sau hàng nhà đồ điện chào cả nhà. Em lên sóng một chiếc hút ẩm chân voi phá Mitsubishi. Con này thì không cần phải quảng cáo nhiều rồi. Người Việt Nam mình ai cũng mê. Con này với con sáp cột thì nó là hai con đứng đầu bảng trong phân khúc hút ẩm. Mà con máy đặt rất là khó khăn. Thỉnh thoảng anh em thợ mới chia sẻ cho nhau được một chiếc. Không có nhiều để mà bán. Con này thì là điện 100V các bác nhé. Điện 100V. Đấy, nguyên bản điện 100V dành cho các bác nào thích điện 100. Đấy. Hình thức thì bên em đã làm đẹp, trắng trẻo từ đầu đến đít. Làm rất là đẹp, cẩn thận, tỉ mỉ, sạch sẽ cho các bác từ đầu đến đít luôn. Chúng hút ẩm chân voi thì nó thì siêu hiếm rồi, chạy khỏe. Hút rất là khỏe. Hình thức thì không phải nghĩ, cực đẹp, làm rất là đẹp rồi. Con này của nó điện 100V các bác nhé, công suất hút là 18 lít một ngày. 18 lít một ngày. Nó sẽ tương đương với bên máy điện 220V là vào khoảng 26 lít. Tức là con này sẽ tương đương với 220V là 26 lít các bác nhé. Đây, các bác nhìn công suất điện là các bác có thể phân biệt ra được 355W đến 410W. Đấy. Nó sẽ tương đương với cả bên điện 220V với các con công suất là 26 lít một ngày. Đấy. Chứ không phải là con này 18 lít mà các bác nghĩ là nó nhỏ hơn đâu. 18 lít của Nhật là nó báo ở độ ẩm có 60% thôi ạ. Còn máy điện 220V thì nó báo ở độ ẩm là 80% cơ. Cho nên đối với về cái thị trường Việt Nam này với con 18 lít của Nhật nội địa thì nó sẽ hút bằng con điện 220V khoảng 26 lít. Để hình thức mặt mũi con này có báo độ ẩm phần trăm hút theo cái độ ẩm cài đặt. Các chế độ hút ẩm khác nhau các nhé. Tự động rồi các kiểu, chế độ sấy quần áo, chế độ hút ẩm, chế độ hẹn giờ, chế độ đảo gió. Bình nước của bọn này thì cũng rất là to. Rất là to các bác nhé. Một siêu phẩm hút ẩm Mitsubishi chân voi. Là hình thức rất là đẹp rồi. Không có gì phải lăn tăn suy nghĩ cả. Con này em bán là 5,9 triệu. Các bác nào chốt thì các bác liên hệ nha. Có một con duy nhất thôi ạ. Chứ em không đánh số làm gì. Giá cũng rất là hợp lý đấy ạ. Máy đang nguyên bản điện 100V. Giá 5,9 triệu chưa phí vận chuyển. Chào các bác.